cái buổi này nó rất là ý nghĩa với bản thân tôi cũng như là tất cả các cái phụ huynh khác. Tôi phải tự thay đổi suy nghĩ của bản thân về cách định hướng cho con cái. And also for the parents to know that what exactly their kids will be doing and how they'll be spending their time together, what challenges the parents might be facing it and how they can solve it together. So this is a really useful program. I know another international parents here, and they enjoy here. I feel welcoming, That is really wonderful. I thought you have been doing it for many years, so that was really very professional, very methodical, and the content was well organized. The tour was fantastic and really very impressed about the campus. Đánh giá lại cái nhận thức của tôi và cái định hướng là bây giờ các cháu đứng đến tuổi trưởng thành rồi thì mình cũng chỉ là những cái chỉ bảo và những cái định hướng cho cháu theo một cái mức độ vừa phải chứ không thay đổi hẳn cái suy nghĩ so với cả trước. Good luck to her and she with and good time in the RMIT. Bản thân con sẽ như là một người tỷ phú về kiến thức, bước vào cuộc sống mới, thay đổi môi trường mới và con cứ yên tâm là luôn có gia đình hỗ trợ đằng sau lưng con, đồng hành cùng con. I hope she will be more confident and enjoy more activities. Chúc mừng các con vào đại học. Mẹ tin ở các con. Cố lên!